nhà anh chẳng giàu, iPhone chẳng có mặt tặng đâu. Anh chỉ có món quà vô giá là tình yêu cho em đến dài lâu. Người ta có ô tô đưa em đi đây đi đó, đi Vũng Tàu, Nha Trang. Anh đây chỉ có con The Dream, đơn nàng đi dạo bên bờ sông Lam. Và nấu ăn thì anh cũng chẳng giỏi, cơm với trứng cũng mỗi ngày ba bữa. Nhưng nếu chỉ cần em nói có, anh sẽ nấu bất kể nắng hay mưa. Và thơ anh không hay, anh cũng chẳng phải xuân rượu. Nhưng mà nếu chỉ cần em nói có thì ngại gì mà không yêu. Anh quay sang hỏi